6 năm dòng dã cày nát sách vở, thực tập bù đầu mới đổi lại được tỷ lệ khiêm tốn 12,5 bác sĩ trên một vạn dân. Trên thế giới, Việt Nam còn thiếu bác sĩ nhiều so với các nước phát triển. Ví dụ, Nhật Bản 125, Hàn Quốc 128 bác sĩ trên 10.000 dân. Tính đến năm 2030, Việt Nam dự báo thiếu hụt hơn 300.000 điều dưỡng, mục tiêu đạt 33 điều dưỡng trên vạn dân, 12 tiếng trực liên tục không nghỉ mỗi ca, và trung bình một y tá phải gồng gánh chăm sóc cho tận 20 bệnh nhân cùng lúc. Đây chính là thực tế đầy áp lực đằng sau ánh hào quang của ngành y hiện nay. Nhiều anh em cứ xem mấy bộ phim ngôn tình rồi tưởng làm y tá là chỉ cần mặc bộ đồ trắng tinh khôi, đi lại dịu kha rồi đứng cười xinh xẻo là đủ slay rồi đúng không? No. Bây giờ anh em sẽ nhập vai vào một cô y tá ngoan xinh yêu, da trắng mặt xinh nhưng tay chân thì phải nhanh như điện xẹt để cứu người. Xem cái nghề làm dâu trăm họ này nó hành xác và cân não đến mức nào. Số 1. Trực đêm. Này thiên thần áo trắng, quên cái giấc mơ ngủ đủ 8 tiếng một ngày đi. 2 giờ sáng rồi đấy. Bỏ cái điện thoại xuống và đi kiểm tra dịch truyền cho phòng 268 đi kìa. Cái hành lang bệnh viện giờ này nó dài dằng dặc, mùi thuốc sát trùng nồng nặc bám vào tóc và quần áo, gỡ mãi chẳng ra. Cảm giác lúc này thốn về lờ, vì đôi chân thì mỏi nhừ mà đầu óc cứ lờ đờ vì thiếu ngủ. Cô không được phép lơ là đâu, vì chỉ cần một tiếng tít tít báo động của máy truyền dịch hay tiếng thở dốc của bệnh nhân thôi là cô phải bật chế độ chiến thần ngay lập tức. Kinh dị nhất không phải là bóng đè, mà là đi check va phòng bệnh nặng lúc nửa đêm. Có những cụ nằm mê sảng cứ lầm rầm nói chuyện từ cái ghế trống, hoặc đang ngủ bỗng ngồi bật dậy nhìn chừng chừng vào cô mà không nói câu nào. Tìm lúc đấy muốn nhảy ra ngoài luôn. Rồi còn mấy cái chuông báo ở phòng vừa có người đang xuất hồi chiều bỗng nhiên reo lên. Cô phải nén sự sợ hãi lại để vào kiểm tra xem có phải do chập mạch hay là người cũ quay về thăm đồng nghiệp. Đã thế, thỉnh thoảng lại gặp mấy thanh niên đi chăm người bệnh mà cứ lảng vảng ngoài hành lang như bóng ma, hỏi gì cũng không nói, ám ảnh về VKL luôn. Dưới góc độ khoa học, thức đêm khung giờ này khiến não cô tích tụ một lượng lớn chất adenosine. Đây là phân tử gây ức chế thần kinh trung ương, khiến tốc độ phản xạ và khả năng vận động của cô bị giảm sút rõ rệt. Thêm vào đó, việc thiếu ngủ làm suy giảm chức năng của vùng hippocampus, khiến cô dễ bị nhớ quên, cầm hồ sơ phòng này lại sang phòng kia là chuyện bình thường. Vừa mệt vừa sợ mà tay vẫn phải làm chuẩn đét. Đặc thù của cái nghề này là cô phải đóng vai trò mắt xích sinh tồn quan trọng nhất của bệnh viện vào ban đêm. Các bác sĩ chỉ ra y lệnh một lần rồi đi nghỉ, nhưng cô mới chính là người phải thức để quan sát từng nhịp thở, sắc mặt và những thay đổi nhỏ nhất của bệnh nhân để kịp thời báo động. Đây là công việc đòi hỏi sự cảnh giác cực cao ở trạng thái tĩnh. Cô vừa phải thực hiện các thao tác vận động nặng như lật chở bệnh nhân, dọn dẹp bãi chiến trường của họ, vừa phải duy trì sự tập trung tinh vi để không cắm nhầm kim hay phát nhầm thuốc. Đúng là một dạng lao động khổ sai phiên bản trí tuệ, nơi mà áp lực trách nhiệm nó đè nặng lên vai còn hơn cả đống ga giường bẩn kia nữa. Để ca trực trôi qua một cách êm đềm nhất có thể, lời khuyên cho cô là nên chuẩn bị một combo sinh tồn gồm dầu gió, kẹo cay và tuyệt đối không được khen những câu như nay trực nhàn thế nhỉ, nay không có ai cấp cứu, là đảm bảo vía sẽ về ngay lập tức, bệnh nhân sẽ kéo đến nườm nượp cho cô thăm ngàn đến tận sáng thì thôi. Nhớ nhá, làm y tá trực đêm là phải giữ cái tâm thật sáng và đôi mắt thật tinh, vì giữa bóng tối và sự sống chỉ cách nhau đúng một khoảnh khắc cô lơ là thôi. Số 2. Nghệ thuật lấy ven. Nhìn cái khay đựng đầy ống nghiệm với kim tiêm trên tay cô kìa. Trông thì có vẻ nhỏ bé, nhưng nó chính là thứ có thể biến một thanh niên young lách hổ báo thành một đứa trẻ lên ba chỉ trong một nốt nhạc đấy. Cô phải đứng trước những bệnh nhân có hệ thống tĩnh mạch hướng nội đến mức lặn sâu tăm tắp như con nợ vậy. Cô bấm, cô nắn, cô xoa đến đỏ cả tay. Có khi là phải đọc thần chú trong đầu mà cái mạch nó vẫn cứ lờ mờ không chịu hiện nguyên hình. Bực về lờ luôn. Sợ nhất là gặp mấy ca bệnh nhân truyền dịch nhiều ngày, tay chân nát bét toàn vết bầm tím, hoặc mấy ông chú béo phì mà lớp mỡ nó che khuất hết mọi lối đi của kim. Lúc đó áp lực đè nặng lên vai cô còn hơn cả tạ đơn. Cô vừa phải check va tìm vị trí chuẩn xác, vừa phải chịu đựng những ánh mắt hình viên đạn từ người nhà đang đứng ngay sau lưng săm soi từng cử động. Chỉ cần một phát chọc hụt thôi là đảm bảo vía của cô sẽ bị họ vả cho tơi tả ngay lập tức. Nhưng cái đỉnh cao hài hước chính là mấy thanh niên xăm trổ đầy mình, bắp tay to như bắp chuối nhìn gấu về lờ. Thế mà vừa thấy cô rút cái kim ra là mặt mũi tái mét, tay chân run lẩy bẩy. Thậm chí có ông còn la hét vang cả hành lang như đang bị tra tấn. Về mặt chuyên môn và khoa học, cái sự khốn nạn của mấy cái mạch này thường do hiện tượng co mạch ngoại vi, vasoconstriction gây ra. Khi bệnh nhân bị lạnh, mất nước hoặc quá lo lắng
hệ thần kinh giao cảm sẽ kích hoạt làm co các mạch máu nhỏ dưới da để dồn máu về các cơ quan nội tạng quan trọng. Lúc này, kỹ năng vận động tinh, fine motor skills của cô phải đạt mức thượng thừa. Cô không chỉ châm bằng mắt mà phải cảm bằng đầu ngón tay, thông qua sự đàn hồi của thành mạch. Phải tính toán góc độ đâm kim chuẩn xác khoảng 15 đến 30 độ, tùy vào độ sâu của tĩnh mạch để không làm xuyên mạch hay gây vỡ mạch máu. Đây không chỉ là công việc tay chân mà là một dạng phẫu thuật li ti, đòi hỏi sự tập trung cao độ và đôi bàn tay không được phép run rẩy, áp lực lắm đấy. Để trở thành một chiến thần lấy ven và không gây đau đớn cho người bệnh, lời khuyên cho cô là hãy học cách làm ấm vùng tiêm bằng túi chườm, hoặc đơn giản là tán gẫu vài câu xà lơ để bệnh nhân bớt căng thẳng, giúp mạch máu giãn nở tự nhiên. Và nhớ nhá, nếu đã chọc hụt một phát thì tốt nhất nên đổi người hoặc hít thở thật sâu để lấy lại bình tĩnh. Đừng có cố cày xới trên tay người ta nha. Làm y tá lấy ven chính là rèn luyện tính kiên nhẫn và sự tinh tế đến từng micromet. Khi thấy dòng máu đỏ chảy vào ống nghiệm là cảm giác nó phê hơn cả trúng số xít dịt luôn. Số 3. Nghề phục vụ 5 sao. Lúc này nhìn cô giống một nhân viên bồi bàn hạng sang hơn là nhân viên y tế. Cảm giác thốn nhất chính là khi cô đang tập trung cao độ để pha thuốc hay theo dõi máy thở thì đột nhiên có tiếng gọi giật ngược. Em ơi, sao cái điều hòa phòng này nó không mát? Em ơi, lấy cho chị phích nước nóng. Hay đỉnh điểm là sao cái tivi này không có kênh phim truyện? Lúc đó trong lòng cô chắc chắn đang muốn nổ tung, muốn ăn nói xà lơ một trận cho bỏ ghét, nhưng ngoài mặt vẫn phải nở một nụ cười dịu kha để giải quyết mọi rắc rối từ trên trời rơi xuống. Chưa hết đâu, kinh dị nhất là gặp phải những chuyên gia y khoa mạng, chính là những người nhà bệnh nhân thích chỉ tay 5 ngón. Cô vừa mới cầm cái kim lên là họ đã bắt đầu check vào. Sao em không tiêm chỗ kia? Thuốc này chị thấy trên mạng bảo có tác dụng phụ mà. Hay thậm chí là em làm cẩn thận nhá, chị là người quen của giám đốc đấy. Cảm giác lúc đó đúng là áp lực đè nặng, tim đập nhanh thình thịch luôn. Cô không chỉ phải chữa bệnh cho một người mà còn phải chữa luôn cả sự lo lắng thái quá và cái tôi to đùng của cả một gia đình đứng xung quanh nữa. Thực tế thì cái sự mệt mỏi này không chỉ dừng lại ở chân tay đâu, mà trong ngành y có một khái niệm gọi là emotional labor, tức là lao động cảm xúc. Đặc thù của nghề y tá là cô phải kìm nén hoàn toàn cảm xúc cá nhân để duy trì một thái độ chuyên nghiệp, ngay cả khi bị mắng chửi hay xúc phạm vô lý. Việc phải đóng vai một người chăm sóc hiền lành trong khi bên trong đang cực kỳ stress sẽ khiến bộ não tiêu tốn năng lượng gấp đôi bình thường. Đây là một dạng kỹ năng quản trị xung đột và tâm lý học hành vi cực kỳ khó, đòi hỏi cô phải có cái tâm cực rộng và một sự kiên nhẫn ao chỉnh nhân loại. Cô vừa phải đảm bảo y lệnh chính xác 100%, vừa phải làm hài lòng thượng đế để không bị nhận biên bản kỷ luật vì thái độ phục vụ. Đúng là kịch bản hành xác phiên bản hiện đại, thốn VKL. Lời khuyên chân thành cho cô là hãy học cách phân loại thông tin. Cái gì liên quan đến chuyên môn thì giải thích rõ ràng, còn mấy câu hỏi xà lơ thì cứ nhẹ nhàng hướng dẫn họ tìm đúng bộ phận chức năng. Đừng có ôm hết vào người rồi tối về lại khóc thầm vì tủi thân nhé. Mình là thiên thần áo trắng chứ không phải siêu nhân đa năng, nên hãy dành sức lực cho những việc thực sự quan trọng là cứu người. Làm y tá làm dâu chăm họ tuy khổ thật đấy, nhưng chỉ cần thấy bệnh nhân ổn định và người nhà họ bớt gắt đi một chút là lại thấy công việc mình nó thật ý nghĩa. Số 4. Cuộc đua marathon không huy chương. Có bao giờ cô nhìn vào cái đồng hồ thông minh của mình sau một ca trực chưa? Con số 15 đến 20 nghìn bước chân là chuyện bình thường như cân đường hộp sữa luôn. Cảm giác lúc này thốn VL vì đôi chân vốn đã nhỏ nhắn giờ đây sưng vù lên, đau nhức đến tận xương tủy. Cô cứ chạy đôn chạy đáo từ phòng hành chính xuống phòng bệnh, từ tầng 1 lên tầng 5 để lĩnh thuốc, lĩnh vật tư, cứ như là một con thoi đang dệt nên sự sống cho bệnh nhân vậy. Mà oái oăm nhất là cái bụng thì cứ réo liên hồi, vì mải làm quá nên quên cả ăn trưa. Đến khi nhớ ra thì cơm hộp đã nguội ngắt và bốc mùi chua loét từ đời nào rồi. Kinh dị nhất không phải là mệt mà là cái kiếp nạn nhịn đi vệ sinh. Có những ca cấp cứu dồn dập hoặc khi bệnh nhân đang trong tình trạng nguy kịch cần theo dõi sát sao từng giây trên máy monitor thì dù bàng quang có đang phát tín hiệu SOS dữ dội đến mức nào, cô cũng phải nghiến răng mà chịu đựng. Cô không được phép rời khỏi vị trí dù chỉ một giây vì sự sống của con người ta đang nằm trong tay cô. Cảm giác đó nó vừa bí bách vừa ức chế, đúng kiểu kịch bản thử thách sức chịu đựng của con người ở mức giới hạn cuối cùng vậy. Phân tích một chút dưới góc độ y sinh và đặc thù công việc này. Việc phải đứng và di chuyển liên tục trên bề mặt cứng trong thời gian dài khiến cô đối mặt với nguy cơ bị plantar fasciitis, tức là viêm cân gan chân, và đặc biệt là tình trạng chronic venous insufficiency, suy giãn tĩnh mạch chi dưới. Máu bị dồn xuống chân và không thể lưu thông ngược lại hiệu quả, khiến đôi chân cô lúc nào cũng nặng nề như đeo chì. Trạng thái High Intensity Physical Labor
lao động thể chất cường độ cao, kết hợp với áp lực tâm lý. Việc nhịn ăn và nhịn vệ sinh liên tục sẽ dẫn đến tình trạng hypoglycemia, hạ đường huyết và nguy cơ viêm đường tiết niệu cực cao. Cô đang vắt kiệt từng giọt năng lượng cuối cùng để duy trì sự tỉnh táo cho các thao tác chuyên môn. Đúng là một dạng ngược đãi bản thân vì cái tâm với nghề. Nhìn cái đôi chân đầy những mạch máu nổi li ti mà thấy thương anh em ạ. Lời khuyên là hãy đầu tư ngay một đôi giày y khoa thật xịn và tất áp lực để bảo vệ đôi chân của mình. Đừng có vì tiết kiệm vài đồng mà sau này là phải tốn cả mớ tiền đi chữa khớp về tĩnh mạch nhá. Hãy tranh thủ uống nước từng ngụm nhỏ và thủ sẵn vài thanh năng lượng trong túi để không bị ngất xỉu giữa hành lang. Nhớ nha, muốn chăm sóc được cho người khác thì bản thân cô phải khỏe mạnh cái đã. Số 5. Mong manh giữa hai thế giới. Một buổi chiều bình yên, cô đang tán gẫu với đồng nghiệp thì bỗng nhiên tuyến chuông báo động vang lên dồn dập. Tiếng máy monitor kêu tít tít kéo dài đến rợn người, tín hiệu SOS vang dội cả hành lang. Chỉ trong vòng 5 giây, cô phải có mặt tại giường bệnh. Cảm giác lúc này nó căng và hoang mang. Nhìn bệnh nhân đang tím tái, đồng tử bắt đầu giãn, cô phải leo thẳng lên giường, quỳ xuống và bắt đầu nhịp ép tim đầu tiên. Mồ hôi vã ra như tắm, hai tay đan chặt, dùng hết sức bình sinh của cả cơ thể để nén lồng ngực người ta xuống. Trong đầu cô lúc này không còn da trắng mặt xinh hay trung tình gì nữa, mà chỉ có một mệnh lệnh duy nhất. Tỉnh lại đi, làm ơn đừng bỏ cuộc. Nếu may mắn mỉm cười, sau vài phút nghẹt thở, máy monitor bỗng nhảy vọt lên những con số, nhịp tim bắt đầu đập lại lạch cạch trên màn hình. Lúc đó, cảm giác của cô lâng lâng trong một niềm hạnh phúc vừa sung sướng vừa phi thực, đến mức chẳng ngôn từ nào có thể diễn tả trọn vẹn. Cô thở phào, đôi bàn tay dù đang run cầm cập nhưng trong lòng thấy mình vừa ao trình được thần chết để giật lại một mạng người. Đúng là khoảnh khắc huy hoàng nhất của cái nghề thiên thần áo trắng này. Nhưng giờ y khoa không phải lúc nào cũng là phim màu hồng. Có những lúc dù cô đã ép tim đến mức dạn cả xương sườn, bác sĩ đã tiêm đến ống adrenaline cuối cùng, nhưng cái vạch trên máy monitor vẫn cứ là một đường thẳng tắp lạnh lùng. Tiếng thông báo bệnh nhân đã tử vong vang lên như một gáo nước lạnh tạt thẳng vào mặt. Cảm giác lúc đó nó trống rỗng và hụt hẫng tột cùng. Cô phải tự tay thực hiện cái nghi thức cuối cùng, vệ sinh cơ thể cho họ, rút bỏ hết những đường dây dịch truyền và đậy tấm khăn trắng lên mặt một người mà mới vài giờ trước vẫn còn cười nói với mình. Ám ảnh nhất là khi bước ra ngoài, đối diện với những ánh mắt mong chờ của người nhà và nghe tiếng khóc xé lòng của họ. Lúc đó, dù lòng có đau đến mức muốn đăng xuất tại chỗ, cô vẫn phải giữ gương mặt bình thản để tiếp tục sang phòng bên cạnh chăm sóc cho những người khác. Buồn đến tận cùng luôn. Giải mã cái sự điên rồ này dưới góc độ chuyên môn và sinh học thì trong 60 giây vàng đó, cơ thể cô sẽ tự động kích hoạt hệ thống sympathetic nervous system, thần kinh giao cảm, bơm một lượng lớn adrenaline vào máu, khiến tim đập nhanh và mọi giác quan trở nên nhạy bén đến mức phi thường. Đây chính là thử thách về resilience, khả năng phục hồi tâm lý sau sang chấn. Đặc trưng của nghề y tá cấp cứu là cô phải có một trái tim thép trong một bộ não siêu việt. Cô vừa phải thực hiện thao tác Cardiopulmonary Resuscitation, CPR, chuẩn đét từng nhịp ép, vừa phải giữ được sự bình tĩnh để thực hiện y lệnh chính xác giữa một đống hỗn độn. Việc phải chứng kiến sự ra đi của con người hàng ngày dễ dẫn đến hội chứng compassion fatigue, tức là mệt mỏi vì sự thấu cảm. Nếu không biết cách cân bằng, cô sẽ dễ bị rơi vào trạng thái vô cảm để tự bảo vệ chính mình. Đúng là cái nghề dùng cả linh hồn để đổi lấy nhịp thở cho thiên hạ. Sau những trận chiến này là hãy cho phép mình được khóc, được yếu đuối khi ca trực kết thúc. Đừng có cố tỏ ra mạnh mẽ 24/7, kẻo lại gặp quả báo về tâm lý thì khổ. Nhớ nhá, cứu được người là một cái phúc, nhưng nếu không cứu được thì cũng đừng tự dằn vặt mình, vì cô đã làm hết sức mình rồi. Nghề y tá là vậy, sống giữa hai bờ sinh tử, vừa rạng rỡ như ánh mặt trời, nhưng cũng chất chứa những nỗi buồn không ai thấu. Cố lên nhé cô y tá. Số 6. Lời thú tội của thiên thần áo trắng. Này cô y tá, nhìn vào gương đi. Sau một ngày làm việc dài dằng dặc, cái vẻ da trắng mặt xinh giờ chỉ còn là một đôi mắt lờ đờ vì thiếu ngủ, bộ quần áo blues thì nhăn nhúm và ám mùi bệnh viện. Cảm giác lúc này nó trống rỗng lắm đúng không? Nhưng rồi đột nhiên, điện thoại trong túi áo rung lên. Một dòng thông báo hiện ra, tài khoản của bạn đã được cộng vài rách. Vâng, chính là tiếng tinh tinh thần thánh. Sau bao nhiêu ngày thăm ngàn quên ăn quên ngủ, cầm được đồng lương trên tay, cô cảm thấy mọi mệt mỏi bỗng chốc tan biến đi đôi chút. Dù số tiền đó đôi khi chỉ được vài rách, chẳng thấm vào đâu so với mồ hôi và nước mắt đã bỏ ra,
nhưng nó là sự công nhận cho tất cả những nỗ lực hết mình của cô suốt cả tháng qua. Nhưng anh em biết điều gì còn phê hơn cả nhận lương không? Đó là khoảnh khắc nhìn thấy bệnh nhân mà mình từng ép tim đến kiệt sức ở phần trước, hôm nay đã có thể tự đi lại, tươi cười bắt tay cô và nói cảm ơn cô y tá nhiều nhé, tôi được về nhà rồi. Lúc đó, cái cảm giác tự hào nó trào dâng, cô thấy mình thực sự là một chiến binh thực thụ, một người có khả năng thay đổi số phận của người khác. Đó chính là thứ thuốc tăng lực mạnh nhất giúp cô tiếp tục bám trụ với cái nghề bạc bẽo nhưng đầy nhân văn này. Thực sự là một trải nghiệm hết nước chấm. Giải mã một chút nè, khi thấy bệnh nhân hồi phục, não bộ cô sẽ giải phóng một lượng lớn dopamine và oxytocin, hay còn gọi là hormone hạnh phúc và sự gắn kết. Nó giúp cô xoa dịu đi những sang chấn tâm lý từ những ca tử vong trước đó. Đây chính là sự chuyển hóa từ trạng thái burnout, kiệt sức sang trạng thái professional fulfillment, mãn nguyện nghề nghiệp. Nghề y tá không dành cho những người chỉ muốn làm việc sang chảnh hay làm vì tiền. Nó đòi hỏi một tinh thần thép để chịu đựng áp lực, một đôi bàn tay khéo léo để thực hiện các kỹ thuật phức tạp, và trên hết là một trái tim đủ ấm để bao dung cho mọi nỗi đau của người đời. Tại sao sự hy sinh của y tá bị xem là chuyện đương nhiên ư? Có lẽ vì cái danh xưng thiên thần áo trắng quá lấp lánh đã vô tình che khuất đi thực tế họ cũng là con người bằng xương bằng thịt. Và khi sự tận hiến được lặp lại như một thói quen, thế giới dễ dàng mặc định đó là nghĩa vụ thay vì một sự hy sinh cần được thấu cảm. Vậy là tôi đã cùng các anh em đi hết những cung bậc cảm xúc của một cô y tá thực thụ. Hy vọng qua video này, các anh em sẽ có cái nhìn khác, biết trân trọng và yêu thương hơn những thiên thần áo trắng đang ngày đêm thầm lặng cứu người nhé. Còn những anh chị em nào muốn theo ngành nghề này thì cần chuẩn bị cho mình một sức khỏe trâu bò và cái tâm cứng hơn kim cương để không bị gục ngã trước những ca trực hành xác hay những pha áp lực từ người nhà bệnh nhân. Nếu bạn là người có chỉ số thấu cảm cao, thích cảm giác ao trình thần chết để giành giật sự sống thì GetGo, điều dưỡng chính là chân ái của bạn. Cứ làm nghề một cách tử tế và trách nhiệm thì chắc chắn tương lai sẽ 8386 thôi anh em ạ. Đừng quên like, đăng ký kênh và nhấn chuông để không bỏ lỡ những sự thật ngành nghề thú vị từ tôi nha. Chúc các anh em luôn khỏe mạnh và thăng tiến trên con đường sự nghiệp phía trước nhé. Bye anh em!